Bạn nghĩ lỗ sâu là những đường hầm xuyên thời gian. Bạn sai rồi. Bạn tưởng nó sẽ đưa bạn về với những người thân đã khuất. Hoàn toàn không phải vậy. Bạn tưởng nó sẽ đưa bạn vượt qua dải ngân hà nhanh hơn ánh sáng. Tất cả chỉ là ảo tưởng. Nó hoàn toàn không phải là một cái lỗ. Nó được gọi là cầu An-si-tan đến Joseon. Nó là không gian và thời gian bị xé rách. Một vết nứt chết người thoáng qua. Lối vào của nó nhỏ hơn cả một hạt nhân nguyên tử. Bạn phải bị phân giải thành các hạt cơ bản. Ngay cả khi bạn cố mở nó ra bằng sức mạnh, nó cũng sẽ đóng lại trong một chia nghìn tỷ giây. Gần như chưa kịp để bạn kêu cứu. Điều đáng kinh ngạc hơn là thuyết tương đối của An-si-tan từ lâu đã chứng minh rằng nó thực sự tồn tại. Nhưng con người đã tìm kiếm suốt gần một thế kỷ chưa từng thấy bóng dáng của nó. Và đây là điều đáng sợ hơn. Ngay cả khi bạn thực sự xâm nhập được vào lỗ sâu, bạn không thể chạm tới quá khứ và tương lai mà bạn chỉ rơi vào một không thời gian song song xa lạ, nơi bạn chưa từng cha mẹ bạn chưa từng gặp nhau. Sự tồn tại của bạn đã bị xóa sổ ngay từ đầu. Bạn sẽ không bao giờ quay lại được, trở thành một linh hồn cô độc trong khe hở giữa các nhà khoa học thời gian. Không phải là chúng ta không thể tìm thấy lối vào. Vũ trụ hoàn toàn không cho phép bất kỳ sự sống nào đi qua nó. Một khi có thứ gì đó cố gắng vượt qua sẽ bị xóa sổ hoàn toàn ngay lập tức. Vậy thì vấn đề là đây, nếu có một độ sâu ổn định được đặt ngay trước mắt bạn, có dám đánh cược mọi thứ để bước vào và xem thử? Đừng vội trả lời. Những khám phá mới nhất của vật lý năm 2020 đã trực tiếp đưa câu hỏi này từ khoa học viễn tưởng sang đời thực. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là chúng ta đã tìm kiếm lỗ sâu suốt gần một thế kỷ và có thể chúng ta đã chụp được ảnh của nó rồi. Huy động sức mạnh của cả thế giới vào năm bức ảnh hố đen nhân 87 trị giá hàng chục triệu đô la. Chúng ta đã nhìn vào bức ảnh này suốt 7 năm. Kết quả là Đại học Sophie, mô phỏng mới nhất từ Đại học Sophie cho thấy hình ảnh phân cực ánh sáng của nó, mức độ rộng với lối vào lỗ sâu lên tới 99,9%. Ngay cả siêu máy tính cũng không thể phân biệt. Điều này có nghĩa là đích đến tối thượng của vũ trụ mà chúng ta luôn nghĩ có thể là một cánh cửa dẫn đến nơi cách xa hàng chục tỷ năm, thậm chí là cổng không thời gian của một vũ trụ khác. Cánh cửa này sinh ra đã chứa đầy những quy luật chết chóc. Năm 1935 và Joseon tính ra được phương trình lỗ sâu. Chính họ cũng không thể tin vào kết quả này. Không thời gian có thể bị gấp đôi lại như một tờ giấy. Hàng tỷ năm ánh sáng có thể bị né lại chỉ bằng một bước chân. Tuổi thọ trọn vẹn của nó chỉ là 10-43 giây. Đây là thời gian tơ lăng ngắn nhất trong vũ trụ. Nó ngắn đến mức bạn thậm chí không thể tưởng tượng nổi. Ánh sáng trong môi trường chân không có thể quay quanh trái đất 7 vòng trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó. Ngay cả ánh sáng cũng không thể đi hết chiều rộng của một hạt nhân. Chạm vào lối vào lỗ sâu, chưa kịp cảm thấy đau đớn, không thời gian sụp đổ đã nghiền nát bạn thành các mảnh. Đây đâu phải là cửa sau dẫn đến thế giới mới. Đây rõ ràng là cỗ máy diệt vong mức độ cao nhất mà vũ trụ đã thiết lập. Chẳng lẽ nhân loại bị định mệnh giam cầm trong hệ mặt trời sao? Trong mắt nhìn cánh cửa này đóng lại, các nhà khoa học không cam tâm. Năm 1988, người đoạt giải Nobel cùng học trò của ông là Mozart bắt đầu điên cùng tìm kiếm công thức để chống đỡ lỗ sâu không bị sụp đổ. Và họ đã thực sự tìm ra về mặt toán học, nó được gọi là vật chất lạ. Lưu ý rằng đây không phải là phản vật chất trong các bộ phim khoa học. Khối lượng của phản vật chất vẫn là số dương, chỉ là điện tích của nó ngược lại. Nhưng vật chất lạ, khối lượng của nó phải là số âm. Khái niệm khối lượng âm là gì? Nó hoàn toàn sáu phạm định luật 3 Newton, hoàn toàn lật đổ lẽ thường về vật lý của bạn. Giả sử bạn có một quả bóng đá làm bằng vật chất lạ trước bạn đá thật mạnh vào nó không những không bay về phía trước mà thay vào đó nó sẽ đập mạnh vào chân bạn, tạo ra một gia tốc ngược. Thứ kỳ quái này có thể tạo ra một lực hấp dẫn ngược, giống như vô số cột trụ vô hình chống đỡ lấy cổ họng của lỗ sâu, ngăn chặn sự sụp đổ của không thời gian. Nghe có vẻ giống mặt thật đúng không? Và đây là điều kinh ngạc, phép thuật này thực sự đã xuất hiện trong hiện thực. Năm 1948, nhà vật lý người Hà Lan trong môi trường chân không đã sớm kim loại không mang điện. Nếu đặt rất gần nhau sẽ có một loại lực hút không thể giải thích đẩy chúng lại với nhau. Tại sao? Bởi vì chân không hề chứa đầy sự thăng dáng của lượng tử. Vô số hạt đảo liên tục xuất hiện và biến mất từ hư không. Không gian giữa hai tấm kim loại quá hẹp, những hạt đảo sống dài không thể lọt vào. Kết quả là mật độ năng lượng ở giữa hai tấm thấp hơn, vì bên ngoài là chân không có mức năng lượng bằng không. Vậy thấp hơn không? Chẳng phải đó là vùng năng lượng âm sao? Năm 1996, phòng thí nghiệm quốc gia Los các nhà khoa học đã thực sự đo được lực này trong phòng thí nghiệm. Độ lớn tương đương với 1/30.000 trọng lượng của một con kiến. Điều này chứng minh một điều, vật chất lạ mang năng lượng âm không phải là trí tưởng tượng của một kẻ điên. Chúng thực sự tồn tại trong vũ trụ của chúng ta, dù chỉ một chút ít. Và đó là khoảnh khắc khiến các nhà vật lý trên toàn thế giới giống như nhận được lệnh triệu tập đến các vì sao. Nhưng không được bao lâu, các nhà khoa học tại NASA sau khi tính toán đã gục ngã trên ghế. Bạn muốn duy trì một đường kính 1 cm chỉ vừa đủ cho một tàu thăm dò có thể đi qua lỗ sâu, cần bao nhiêu năng lượng âm? Đây là câu trả lời tương đương với khối lượng của toàn bộ hệ mặt trời. Bạn phải lấy nó nén tất cả vào cái lỗ 1 cm đó. Nhưng con người hiện nay trong phòng thí nghiệm, năng lượng âm được tạo ra bởi hiệu ứng Casimir chỉ bằng cỡ một hạt nhân nguyên tử. Độ sâu kích thước đó không thể làm được gì. Nó giống như việc cầm một cây tam mà muốn chống đỡ toàn bộ sự sụp đổ của dãy Himalaya. Mọi người đều cảm thấy rằng lỗ sâu sẽ chỉ mãi nằm trên giấy. 3 khám phá lớn trong giai đoạn 2022 đến 2026 đã mạnh mẽ phá vỡ bế tắc này. Bức tường khoa học đã giam cầm nhân loại suốt gần một thế kỷ. Đột phá đầu tiên đến từ thế giới lượng tử vào năm 2022. Máy tính lượng tử của Google đã lên trang bìa chế tạo thành công lỗ sâu lượng tử đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Tận mắt chứng kiến thông tin từ một đầu của không thời gian phía bên kia. Toàn bộ quá trình không hề đi qua bất kỳ không gian. Và đằng sau điều này, đó là phương trình âm mang tính lật đổ nhất trong lĩnh vực với giả thuyết điện tử. Einstein đã mắng là tác động ma quỷ trong xa đối lượng tử và lỗ sâu mà ông đã tự tay tính toán ra. Thực chất là một
Bấy lâu nay, chúng ta đã dùng nhầm chìa khóa để mở lỗ sâu. Đột phá thứ hai là một tín hiệu từ không gian. Năm 2025, một nhóm nghiên cứu quốc tế trong phân tích mới về tín hiệu sóng hấp dẫn GW1 lẽ ra trong một hệ hồ đen sẽ là một tín hiệu hoàn toàn im lặng sau khi lại xuất hiện một tiếng vang không thời gian. Bài báo này trên tạp chí Vũ trụ và tạp chí Vật lý Hạt Thiên văn đã nói rất thẳng thắn, đó rất có thể là một lỗ sâu. Bằng chứng quan sát đầu tiên về lỗ sâu và tín hiệu này từ một vũ trụ khác đã đi qua một lỗ sâu. Đột phá thứ ba, một nghiên cứu đột phá năm 2023, nhóm của giáo sư Giai Đê Trăng từ Đại học Dương Châu được đăng trên ảnh bìa của tạp chí Vật lý Châu Oxy, vượt ra khỏi những hạn chế của không thời gian đề xuất một mô hình lỗ sâu của vũ trụ. Nếu vũ trụ của chúng ta là một màng 3 chiều trong không gian chiều cao hơn, hai màng song song được hút lại với nhau bởi lực hấp dẫn, có thể hình thành lỗ sâu ổn định một cách chúng ta không cần đến những vật chất lạ xa vời. Nhưng ngay cả khi chúng ta tìm thấy một lỗ sâu có thể đi qua, bạn có dám đi vào không? Đừng vội gật đầu. Bạn đang đối mặt với những thứ còn đáng sợ hơn nhiều so với cả khi bạn chịu đựng được sự giằng xé của lực không bị phân rã thành các hạt cơ bản, ngay cả khi bạn né được những tia vũ trụ hung bạo, không bị thiêu rụi thành tro bụi lượng tử, bạn hoàn toàn không thể đến được quá khứ mà mình mong muốn. Lỗ sâu được kết nối không bao giờ không phải là hai điểm trong cùng một không thời gian, mà là hai vũ trụ song song hoàn toàn khác biệt. Bạn xuyên không về thế giới trong quá khứ. Cha mẹ bạn chưa từng gặp nhau. Tất cả những ký ức từ thuở nhỏ đến khi trưởng thành của bạn, mọi thứ bạn biết sẽ hoàn toàn biến mất. Và đây là điều tàn khốc. Giả thuyết bảo vệ niên đại của Hawking đã từ lâu chỉ ra rằng vũ trụ đi kèm với tầng lửa tối thượng, không bao giờ cho phép các nhà du hành thời gian phá vỡ luật nhân quả. Chỉ cần bạn dám cố gắng du hành ngược thời gian và thay đổi vũ trụ sẽ xuất hiện ở một giây trước khi bạn thành công, dùng năng lượng lượng tử vô tận để xóa sổ bạn hoàn toàn. Ngay cả khi bạn đủ may mắn để vượt qua lỗ sâu một cách an toàn, bạn phải tự phá vỡ bản thân thành các hạt lắp ráp lại ở phía bên kia của lỗ sâu. Nhưng bạn không thể nào đảm bảo được rằng bạn được lắp ráp lại kia vẫn mang ý thức của bạn, có còn là chính bạn ban đầu hay không. 100 năm trước, khi Einstein dự đoán về hố đen, mọi người đều nghĩ đó là điều viển vông, cho đến khi chúng ta chụp được ảnh của một hố đen. 50 năm trước, sóng hấp dẫn vẫn bị coi là một trò đùa, cho đến khi chúng ta nắm bắt được những gợn sóng của không thời gian. Mỗi dự đoán điên rồ của Einstein cuối cùng đều đã được thời gian chứng minh. Liệu lỗ sâu có phải là điều tiếp theo không? Quay lại câu hỏi chúng ta đã đặt ra, tại sao lại như vậy? Vũ trụ dùng các phương trình để nói với chúng ta rằng lỗ sâu tồn tại, nhưng các định luật vật lý lại khiến chúng ta không thể sử dụng nó. Lỗ sâu hoàn toàn không phải là công cụ để vượt qua, đó là bài kiểm tra tối thượng mà vũ trụ để lại cho nhân loại. Trong câu trả lời cho câu hỏi này, cơ học lượng tử và thuyết tương đối rộng, bí mật tối thượng để thống nhất chúng ẩn chứa sự thật về bản chất của không thời gian. Vũ trụ có bao nhiêu chiều? Lỗ sâu giống như một tấm gương trong tĩnh lặng, treo ở cuối con đường khoa học, cho thấy sự cằn cỗi của hệ thống kiến thức nhân loại hiện tại, đứng chờ ở ranh giới đó. Khi chúng ta thực sự hiểu được không thời gian, thực sự nắm bắt được những bí ẩn của lượng tử mới sẵn sàng mở ra với chúng ta. Vũ trụ không bao giờ nói dối, nó chỉ đặt ra bài toán khó nhất, dành cho nền văn minh kiên cường nhất. Vậy nếu một ngày nào đó trong tương lai, một lỗ sâu ổn định và an toàn, không cần phải vắt kiệt năng lượng của hệ mặt trời, thực sự xuất hiện trước mặt bạn, bước qua là bạn có thể nhìn thấy điểm cuối của nền văn minh nhân loại, hoặc du hành ngược thời gian, sửa chữa những nối tiếc đã khiến bạn đau đớn cả đời. Nhưng cái giá phải trả là bạn có thể không bao giờ quay lại được thế giới hiện tại, thậm chí mọi dấu vết tồn tại cũng sẽ bị xóa bỏ. Mọi thứ chỉ để nhìn thấy sự thật vô hình. Bạn có sẵn sàng không?